Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Linh Bảo Các ra lệnh truy sát đám người Từ Dương. Rất nhiều người đã tìm đến Thiên Lam Tông với mục đích mang đầu hắn về nhận thưởng. Đặng Huyền là người của tổng bộ Linh Bảo Các đã không khách đến Thiên Lam Tông gây chuyện, không hổ danh là Nguyên Anh Kỳ, đám đệ tử Thiên Lam Tông đều bị hắn đả thương. Tuy nhiên, ngay khi Từ Dương xuất hiện, Đặng Huyền ngay lập tức bị hắn cho nổ bánh xác, đem đại dược đến trước mặt Lăng Thanh Thù. Từ Dương cũng rời đi. Mục tiêu của hắn chính là đi đến Linh Bảo Các. Thiên Lam Tông trước nay không đầu chạm gì đến Linh Bảo bọn họ. Hổ không gầm bọn chúng lại tưởng Hello Kitty. Hôm nay hắn sẽ đến đó tính sổ với đám người này. Tại trung tâm thành Tế Châu, Linh Bảo Các lúc này đang có một buổi đấu giá vô cùng sôi nổi. Một thanh bảo kiếm thượng đẳng đang được đấu giá 1.000 linh thạch. Từ Dương vừa có mặt, hắn lập tức ra giá 1 vạn linh thạch. Hiển nhiên cũng có người nhìn trúng thanh nguyên hỏa kiếm này, vì thế ra giá cao hơn hắn một chút. Từ Dương khinh thường nở nụ cười, sau đó lại quát lên một tiếng kinh động mọi người: "Ta ra giá 10 vạn linh thạch." Lão đầu chủ trì đấu giá hội như muốn ngất đi, người vừa báo giá kia hoặc là một thổ hào siêu cấp, hoặc chính là không coi Linh Bảo Các bọn họ ra cái giá gì, đang đùa bỡn phá đám hội đấu giá. Lần này thì không có ai đáp lời tăng giá, Từ Dương thành công dùng 10 vạn linh thạch đấu giá thành công thanh bảo kiếm này. Lão già chủ trì đấu giá đích thân đến phòng khách Từ Dương để đưa bảo kiếm cho hắn. Đến nơi, Lộc cung kính dâng nguyên hỏa kiếm bằng hai tay trước mặt Từ Dương. Tuy nhiên khi ngẩng đầu lên, là phát hiện thanh niên này có chút quen mắt. Từ Dương tiếp nhận kiếm, trên tay phát ra một đạo hỏa quang, bảo kiếm liền biến thành tro tàn. Lão già kia thấy thế chỉ biết lắp bắp: Ngươi là người nào, lại dám tới Linh Bảo Các ta khiêu khích, ta thấy ngươi chán sống rồi." Từ Dương nở một nụ cười khẩy, toàn tâm bộc phát ra khí thế bá đạo lên tiếng: "Ta chính là Từ Dương, nghe nói Linh Bảo Các đang truy nã ta." Lão già kia bất chợt cảm thấy hoảng sợ, Đặng Huyền từ tổng bộ phái tới không phải đã đến Thiên Lam Tông rồi sao? Y còn chưa trở về, Từ Dương lại tới, chẳng lẽ cao thủ Nguyên Anh Kỳ cũng bị tên này lấy mạng rồi hay sao? Ngay lập tức, lão ta cùng với đám tôi tớ phát động một pháp trận bao vây Từ Dương, ngọn lửa ma pháp bùng lên như xiềng xích bao quanh thân thể hắn. Phàm là những nơi ngọn lửa này đi đến đều hóa thành tro bụi. Nhưng tưởng thiếu niên kia sẽ bỏ mạng tại đây, nhưng một giây sau đó, đám người Linh Bảo Các sững người, Từ Dương chỉ dậm chân một cái, pháp trận của bọn họ lập tức biến mất. Hai trong số những tên chán sống cầm kiếm đâm thẳng về phía Từ Dương, bị hắn dùng hai ngón tay giải quyết rất nhanh đã ngã xuống. Lão đầu thế liền lùi lại, ngay sau đó dứt khoát quay người trốn đi. Từ Dương liếc mắt lạnh lùng nói: "Chạy, người chạy được sao?" Ngay sau đó bàn tay bỗng nhiên vồ tới, một luồng hấp lực cường đại từ tay hắn truyền tới, ngay cả không khí xung quanh đều tạo nên từng làn sóng xung kích. Phù một tiếng, lão lập tức mất mạng, mấy tên đệ tử liều mình xông lên cũng bị hắn cho đi theo lão giả kia xuống chầu Diêm Vương. Nhìn Linh Bảo Các đang bốc cháy, Từ Dương nắm trong tay thi thể lão già cầm đầu phòng đấu giá rồi đạp cửa bước ra ngoài. Mọi người xung quanh mở to mắt nhìn, không ngừng bàn tán, người kia không phải chính là Kim Đan Kỳ chủ trì đấu giá đó sao? Tất cả mọi người đều đứng thẳng lên nhìn về phía Từ Dương, một số người liền mở ra lệnh truy sát trên tay, thấy khuôn mặt hai bên quả thật giống nhau như đúc. Một giây sau, bọn họ liền dứt khoát vứt lệnh truy sát, giống như vứt đi bùa đòi mạng vậy. Linh Bảo Các vừa phát ra lệnh truy nã, hội đấu giá liền bị Từ Dương đập nát. Mọi người lúc này đều có bộ dáng chờ xem kịch vui. Linh Bảo Các bao nhiêu năm rồi đã không gặp phải loại chuyện này. Ấy vậy mà lần này thế mà bị người chủ động đến gây chuyện. Đương nhiên cũng không ít người cảm thấy Từ Dương thật liều lĩnh. Đây mới chỉ là phân bộ của Linh Bảo Các tại thành Tế Châu, thực lực không nổi 1% tổng bộ Linh Bảo Các. Cứ cho là phân bộ Linh Bảo Các không thể làm gì Từ Dương, nhưng tổng bộ Linh Bảo Các nhất định sẽ không để yên cho qua chuyện này. Nếu Từ Dương thực sự kinh động đến tổng bộ Linh Bảo Các, e rằng toàn bộ Thiên Lam Tông đều sẽ không có chỗ chôn. Một vài tu sĩ vừa lắc đầu vừa xì xào bàn tán. Đúng lúc này, phía châu lần trước lão già kia phải đi Ma Vân Tông cầu cứu cũng tới. Đến đây thì có hết tầm 12 luyện khí 10 vạn năm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.